Xin chào mọi người đã đến với channel Plus One Mind thêm một dặm và mình là Tuấn. Trong tập trước chúng ta đã cùng nhau bắt đầu hành trình đi tham quan Ai Cập bằng các hoạt động ở trung tâm thủ đô Cairo và đi bảo tàng Ai Cập. Mình sẽ để link ở cuối video này cho các bạn xem nha. Và hôm nay chúng ta sẽ bắt đầu hành trình của ngày tiếp theo bằng việc đi đến quần thể kim tự tháp ở Giza, tượng nhân sư và bảo tàng giấy Papyrus, cũng như là sẽ lái xe hơn 370 km để đi đến với những kiệt tác ngoài trời ở Ai Cập. Các bạn đang dừng chân ở một cái trạm nghỉ chân ở giữa sa mạc. Đặt chân lên vùng đất Ai Cập, ta như bước vào một tấm thảm thời gian trải dài vô tận, nơi mà quá khứ, hiện tại và tương lai hòa quyện thành một dòng chảy bất tận. Ánh mặt trời sa mạc đổ xuống kim tự tháp Giza khiến từng khối đá khổng lồ phát ra ánh sáng vàng rực. Ai Cập không chỉ là một nơi bạn đến để chiêm ngưỡng, mà là nơi bạn sống lại lịch sử. Một cái chạm tay lên những viên đá nhuốm màu thời gian. Mỗi bước chân trên vùng đất này là một lần bạn được kết nối với các pharaoh, với thần Ra, với giấc mơ chạm tới vĩnh hằng của loài người. Ở trên đó có một cái đường hầm nữa, chị thấy không ạ? Sau khi tham quan kim tự tháp thì chỗ mình đang đứng ở đây là Crystal Mountain. Ai Cập trong khoảnh khắc đó không chỉ là một vùng đất, nó là một cuốn sử thi đang mở ra trước mắt bạn, đưa bạn vào trái tim của một nền văn minh bất diệt. Để bắt đầu ngày thứ hai thì mình sẽ ăn sáng tại khu vực nhà hàng trước khi đến địa điểm tham quan chính ngày hôm nay là kim tự tháp và tượng nhân sư Sphinx. Ở đây thì phục vụ đồ ăn sáng, nó cũng giống như những cái nhà hàng khác, thêm một số món nghĩa là đặc trưng của Ai Cập. Đây là cà chua nướng, bánh mì, mini burger. Sau khi ăn xong, xe và Quỳnh Anh đã đến đón mình tại khách sạn và di chuyển đến Giza để đi đến những địa điểm tham quan cực kỳ thú vị của ngày hôm nay. Đó chính là quần thể kim tự tháp Giza và tượng nhân sư Sphinx. Hiện tại thì mình đã có mặt tại quần thể kim tự tháp Giza, bao gồm ba kim tháp của Khufu, Khafre và Menkaure. Những kim tự tháp này đã có niên đại hơn 4.500 năm và là biểu tượng của sức mạnh và là kỹ thuật xây dựng của những người Ai Cập cổ đại, rất là hùng vĩ. Và đây là vé vào cổng. Quần thể này là một khu vực rộng lớn với 3 kim tự tháp chính và các kim tự tháp nhỏ hơn dành cho hoàng hậu và các thành viên hoàng gia. Bên cạnh đó còn có các đền thờ, những con đường tiến về phía đông và các hầm mộ của các quan chức cũng như tượng nhân sư nổi tiếng. Mục đích chính của các kim tự tháp là nơi chôn cất các pharaoh, và người Ai Cập cổ tin rằng những công trình vĩ đại này sẽ giúp pharaoh vượt qua hành trình đến thế giới bên kia. Là trên cái kim tự tháp của người Maya ở Cancun ở Mexico. Chị biết cái đó cái gì đó nó không có đúng, tại vì nó như một cái quảng trường này, nó không có thể nhỏ, nó không có kim tự tháp được. Đây là con đường đi vào lăng mộ của vua Khufu. Thì ở bên ngoài mình bị chặn mất cái mic rồi, nên âm thanh sẽ hơi bị ồn xíu. Theo nhà sử học người Hy Lạp Herodotus cho biết, khoảng 100.000 người đã thay phiên nhau làm việc 3 tháng mỗi năm trong vòng 20 năm để hoàn thiện công trình này. Đây là những phiến đá hơn 4.600 năm. Mình đi xuống, đi lên đỡ nha, đi xuống mới khó đó. Đoạn đi vào sâu bên trong nữa rất dốc và hẹp, thế nên là mình và mọi người đã quyết định đi ra vì không có chịu nổi không gian và không khí vô cùng ngột ngạt bên trong. Nếu bạn có ý định khám phá xa hơn thì sẽ gặp một căn phòng lớn như thế này, ở giữa có một cái rương trống. Kim tự tháp Khufu cao khoảng 146,6 m khi mới hoàn thành và hiện nay cao khoảng 138,8 m do xói mòn. Các bạn có nhớ lúc đi bảo tàng chúng ta có nhìn thấy một cái tượng nhỏ xíu cao 7 cm, đó chính là tượng của pharaoh Khufu, và đây cũng là cái tượng duy nhất trên thế giới mà người ta tìm được về vị pharaoh này. Quần thể kim tự tháp Giza là minh chứng vĩ đại cho kỹ thuật và sự thông minh của người Ai Cập cổ đại. Đây không chỉ là lăng mộ mà còn là biểu tượng của sự kết nối giữa pharaoh và các vị thần, đóng vai trò bảo vệ và dẫn dắt pharaoh trên hành trình sang thế giới bên kia. Trải nghiệm không thể bỏ qua khi đến Giza là cưỡi lạc đà quanh quần thể kim tự tháp. Từ trên lưng lạc đà, bạn có thể phóng tầm mắt ra toàn cảnh sa mạc và chụp ảnh cùng các công trình cổ xưa đang đứng sừng sững phía xa. Giá vé khoảng $25 và bạn sẽ có cơ hội chụp ảnh với đủ cả 9 kim tự tháp trong quần thể này. Cưỡi lạc đà tại quần thể kim tự tháp Giza là một trong những trải nghiệm độc đáo và thu hút du khách khi đến thăm Ai Cập. Không chỉ là một phương tiện vận chuyển truyền thống của người Ai Cập cổ, lạc đà còn mang ý nghĩa văn hóa và lịch sử sâu sắc, đồng thời cung cấp cho du khách cách khám phá di tích cổ theo một phương thức gần gũi với đời sống bản địa.
bạn nên thương lượng giá trước khi cử lạc đà, vì chi phí có thể dao động tùy vào thời gian cưỡi và khu vực. Sau khi tham quan kim tự tháp thì đoàn mình đã được dẫn đi ăn ở cái nhà hàng có view kim tự tháp tên là Pyramid Lounge. Thì ngồi ở nhà hàng này thì mình sẽ có cái view siêu đẹp, ngắm nhìn kim tự tháp, sẽ thấy được toàn cảnh cả 3 kim tự tháp luôn. Ở đây người ta làm bánh tại chỗ, đây đang ăn bánh. Địa điểm tham quan tiếp theo sau bữa trưa đó chính là tượng nhân sư Sphinx. Chắc hẳn ai trong chúng ta cũng đều đã thấy hình ảnh nổi tiếng này của đất nước Ai Cập rồi phải không? Tượng nhân sư cao khoảng 20m, dài 73m và là một trong những bức tượng nguyên khối lớn nhất thế giới. Nó được tạc từ một tảng đá vôi lớn nằm sẵn trong khu vực Giza. Hình dáng của nhân sư kết hợp giữa đầu người và thân sư tử. Đầu người được cho là đại diện cho pharaoh, người cai trị, trong khi thân sư tử biểu trưng cho sức mạnh và quyền lực. Phần đầu đội mũ Nemes, một kiểu mũ hoàng gia truyền thống của các pharaoh. Tượng nhân sư nằm ở khu vực phía trước kim tự tháp Kheops, hướng về phía đông. Tượng quay mặt về phía mặt trời mọc, có lẽ là để tôn vinh vị thần mặt trời Amun-Ra, vị thần được người Ai Cập cổ đại coi là thần sáng tạo và quyền lực tối cao. Có nhiều giả thuyết cho rằng bên dưới tượng nhân sư có các căn phòng hoặc đường hầm bí mật, nơi chứa đựng các tài liệu và kiến thức bí mật của người Ai Cập cổ đại. Mặc dù một số cuộc khảo sát bằng công nghệ sóng âm đã cho thấy có khoảng trống bên dưới, nhưng đến nay chưa có cuộc khai quật chính thức nào. Có một câu chuyện đáng buồn ở khu vực này là vào ngày 28 tháng 12 năm 2018, đoàn xe chở 15 khách du lịch Việt Nam của Sài Gòn Tourist đã trúng bom cài trên đường phố ở gần khu vực kim tự tháp Giza, làm 3 người Việt tử vong. Ngày nay, tượng nhân sư thu hút hàng triệu du khách từ khắp nơi trên thế giới. Tượng nhân sư là biểu tượng không thể thiếu của nền văn minh Ai Cập cổ đại, là minh chứng cho khả năng kỹ thuật và nghệ thuật của người Ai Cập cách đây hàng nghìn năm. Và điểm dừng chân cuối cùng trong ngày hôm nay là bảo tàng giấy Papyrus, nơi trưng bày và giới thiệu về quá trình làm giấy từ cây Papyrus, một loại giấy cổ đại đã từng là phương tiện truyền tải văn hóa và kiến thức của người Ai Cập. Giấy Papyrus là phát minh quan trọng của người Ai Cập cổ đại, góp phần vào sự phát triển của văn hóa và văn minh Ai Cập. Được làm từ cây Papyrus mọc ở vùng nằm lầy sông Nin, loại giấy này đóng vai trò nền tảng trong việc ghi chép, lưu giữ tài liệu, văn bản và các tác phẩm văn học, tôn giáo và pháp luật. Papyrus là chất liệu dẻo dai, dễ viết và lưu giữ tốt, giúp ghi lại các sự kiện lịch sử, truyền thuyết và kiến thức khoa học. Một số văn bản nổi tiếng của người Ai Cập như sách Người chết The Book of Dead được ghi lại trên giấy Papyrus, giúp các nhà khảo cổ và sử gia hiện đại nghiên cứu sâu hơn về đời sống, tôn giáo và thế giới quan của người Ai Cập cổ. Tại bảo tàng, du khách có thể xem quy trình làm giấy Papyrus, bao gồm các bước chuẩn bị cây Papyrus. Thân cây Papyrus được cắt thành từng đoạn ngắn và tách bỏ lớp vỏ bên ngoài. Phần lỗi trắng bên trong sẽ được dùng để sản xuất giấy. Bước thứ hai, cắt lát và ép. Phần lỗi được cắt thành những dải mỏng. Sau đó các dải này được sắp xếp chồng lên nhau theo kiểu dọc và ngang. Các dải được ngâm nước để làm mềm và ép chặt để liên kết tự nhiên nhờ vào lượng đường tự nhiên trong cây. Bước cuối cùng là phơi khô và gia công. Sau khi ép, giấy được phơi khô trong nhiều ngày cho đến khi bề mặt trở nên mịn và có thể viết lên. Kết quả là một tấm giấy dẻo dai có thể lưu giữ thông tin trong hàng nghìn năm. Bảo tàng giấy Papyrus là nơi không chỉ giới thiệu về lịch sử của giấy Papyrus mà còn giúp du khách hiểu rõ hơn về sự phát triển của văn minh Ai Cập và tầm quan trọng của giấy Papyrus trong việc lưu giữ tri thức và văn hóa. Đây là một điểm đến tuyệt vời cho những ai yêu thích lịch sử và mong muốn khám phá những kỹ thuật cổ xưa mà người Ai Cập đã phát minh ra. Như vậy là hành trình ngày mình cũng đã khép lại các địa điểm tham quan tại Cairo. Bây giờ thì mình phải đi ngủ sớm vì sáng mai phải thức dậy lúc 4 giờ sáng để đến với sa mạc đầy nắng và gió của Ai Cập. A few moments later. Còn hôm nay mình rất háo hức để kể cho các bạn nghe về chuyến đi đến những kiệt tác của tự nhiên tại Ai Cập. Nhắc đến Ai Cập thì người ta thường nghĩ về những pharaoh, kim tự tháp hay là sông Nin. Nhưng ngoài ra Ai Cập còn được thiên nhiên ban tặng cho những kiệt tác, những bảo tàng ngoài trời. Đoàn của mình sẽ đi khám phá một trong những cái kỳ quan thiên nhiên của Ai Cập, đó chính là sa mạc trắng và sa mạc đen. Hiện tại thì các đoàn đang dừng chân ở cái trạm nghỉ chân ở giữa sa mạc. Thì đây là cái trạm duy nhất. Sau cái trạm này là tự nhiên không còn chỗ nào để mà mình có thể nghỉ chân được hết. Hành trình bắt đầu từ lúc trời còn tờ mờ sáng. Mình thức dậy lúc 5 giờ, chuẩn bị đồ dùng cho chuyến đi, chủ yếu là nước uống và kem chống nắng. Do đi quá sớm nên khách sạn đã chuẩn bị sẵn cho mình một bữa ăn sáng mang đi, bao gồm bánh mì, nước trái cây và trái cây tươi. Sau vài giờ di chuyển khoảng 370 km về phía tây nam Cairo, mình đặt chân đến Nile Valley, một vùng sa mạc rộng lớn nổi tiếng với vẻ đẹp nguyên sơ. Đây là nơi hội tụ sự hào quang tuyệt vời giữa cát và đá, với những cảnh quan thiên nhiên như đến từ một thế giới khác. Mình thật sự không thể ngờ Ai Cập không chỉ có kim tự tháp
mà còn sở hữu những vùng sa mạc kỳ lạ đến vậy. Điểm dừng chân đầu tiên trong ngày hôm nay là sa mạc đen, nơi ngay từ cái nhìn đầu tiên mình đã bị choáng ngợp với khung cảnh độc đáo, không giống với những sa mạc truyền thống chỉ toàn cát vàng. Địa điểm mà cả đoàn mình đang dừng lại ở đây là sa mạc đen. Thì sa mạc đen bao gồm hàng trăm những cái ngọn đồi như thế này, và mọi người có thể thấy là nó được phủ một cái lớp sa thạch màu đen. Thì đây là dấu tích của những cái ngọn núi lửa đã ngưng hoạt động, và đây là những dấu tích còn sót lại của những ngọn núi lửa đó. Đặc điểm của những ngọn đồi này là bề mặt cát được trộn lẫn với các mảnh vụn sa thạch đen, tạo nên một khung cảnh vừa hoang dã vừa huyền bí. Đây là khu vực mà 30 triệu năm trước thì đây là biển. Thì mình có thấy là hai cái ngọn núi này á, là lúc trước nó là hai ngọn núi lửa, thì sau khi nó hoạt động thì núi lửa nó phun lên, thì những cái màu đen như này là cái nham thạch của nó còn sót lại đến tận bây giờ. Khi đi vào sa mạc thì mình phải đổi sang phương tiện chuyên dụng hơn, đó là xe jeep. Cảm giác ngồi trên xe jeep lao nhanh qua những cồn cát là một trải nghiệm cực kỳ thú vị. Xe lướt nhanh lên những con dốc cao rồi đổ xuống với tốc độ chóng mặt, khiến mình vừa hồi hộp vừa phấn khích. Đây thực sự là một trải nghiệm không thể bỏ qua khi bạn đến sa mạc. Sau đó mọi người có ghé vào một quán ăn địa phương để dùng bữa trưa trước khi tiếp tục di chuyển sâu vào bên trong. Giữa sa mạc nên điện thì người ta dùng năng lượng mặt trời thôi. Này cũng dễ hiểu. Không có nào mà kéo dây điện được vô cái nơi mà hoang vu như thế này được hết á. Giữa sa mạc mà ở đây có một cái mạch nước ngầm mọi người. Người ta truyền cái mạch nước ngầm đi vô bên trong để mà có một chỗ để ngâm chân. Còn ngoài đây thì ai muốn tắm thì tắm. Nó không có hương. Đây món gì? Cái này là cá ngừ thôi. Cá ngừ trộn với cà rốt. Còn em nói lại món này. Cái này là sasuka. Sasuka. Sasuka là những cái món đặc trưng của Địa Trung Hải, là gồm có cà chua, trứng, hành tây, tỳ lạc. Đây là cũng là nước Địa Trung Hải cho nên là họ sẽ ăn phô mai với lại cà chua nhiều. Tiếp nối hành trình, mình đặt chân đến sa mạc trắng, một trong những nơi khiến mình choáng ngợp nhất từ trước tới giờ. Không gian ở đây hoàn toàn đối lập với sa mạc đen, khắp nơi chỉ một màu trắng trải dài đến vô tận, khiến mình như có cảm giác đang bước vào một cái hành tinh xa lạ vậy đó. Địa điểm tiếp theo mà mình đang đứng ở đây là sa mạc trắng, một trong những cái kỳ quan thiên nhiên rất là độc đáo ở Ai Cập này. Ở giữa sa mạc thì có một cái dải cát trắng, đá trắng nó trải dài thành một cái điểm nhấn, và cùng với đó là một số những cái tảng đá hình nắm, hình con vật. Nhưng như tảng đá ở đây là hình nắm và con gà. Thì cái địa điểm này á, trước đây thì nó là đại dương, bây giờ thì nó là một địa điểm du lịch rất là nổi tiếng ở Ai Cập. Nếu khi mà có bất kỳ du khách nào đến đây á, thì đều muốn tham quan cái địa điểm này. Các bạn có đi tham quan sa mạc á, thì nhớ phải chuẩn bị nước, phải thật là nhiều nước. Hôm nay nhiệt độ ngoài trời là khoảng 110 độ F, tức là hơn 43 độ C. Xe thì không có điều hòa, nên mở kính xe thì cát bụi sa mạc sẽ bay vào mặt, nên kiến râm cũng là một vật dụng không thể thiếu. Trên đường đi thì tụi mình có gặp một chiếc xe bị mắc kẹt trên cát. Vì cái loại xe này không phải là loại xe chuyên dụng để đi trên sa mạc, thì mình và mọi người đã xuống giúp đỡ họ. Bây giờ mình đang dừng lại để mà giúp mấy người này, tại vì chỉ có dân local ở đây, dân địa phương này người ta mới biết cách để mà đi ra khỏi cái chỗ lún. Là càng để lâu là cát nó tràn vô cái bánh xe. YouTuber. Yeah. Hey, have a good trip. Bye bye. Khi chiều dần buông thì mình quay trở lại địa điểm cắm trại để dùng bữa tối. Cảnh hoàng hôn giữa sa mạc thực sự là khoảnh khắc không thể diễn tả bằng lời. Ánh nắng đỏ cam rực rỡ nhuộm lên những cồn cát, khiến không gian trở nên huyền ảo như một bức tranh sơn dầu. Sau một ngày dài thì mình lên xe quay trở về Cairo, mang theo những kỷ niệm khó quên về hai vùng đất sa mạc đặc biệt này. Chuyến đi không chỉ là một hành trình khám phá mà còn là cơ hội để mình chiêm ngưỡng được sự kỳ diệu của thiên nhiên, cũng như là cảm nhận được vẻ đẹp bất tận của thế giới. Trong tập trước mình có nói về vấn đề chó mèo được thả rong, thì mình xin đính chính là một số thông tin. Đó là ở Ai Cập và các tín đồ theo đạo Hồi thì vẫn được nuôi chó mèo, nhưng mà có một số quy định đặc biệt, đó là mình nuôi phải có mục đích, chẳng hạn như là để bảo vệ hoặc là nuôi những loại chó mèo service có thể giúp ích cho mình. Cảm ơn các bạn đã theo dõi đến đây, nhớ cho mình một like và bấm follow để theo dõi các video mới nhất nha. Hẹn gặp lại các bạn trong chuyến hành trình tiếp theo. Bye bye.